Hi everyone, it is the second lesson of intermediate Vietnamese, and today we'll talk about work. Well, probably most of it hate it, but let's face it. Okay, so the first part is the vocabulary, and on the first slide I list out some nouns that you might hear. We'll talk about work, like we have the word việc toàn thời gian, which is a full-time job. So as you can see, as you already know, probably the word việc, which is a noun, làm is the verb, and thời gian is time. So yeah, toàn is full. It means complete. And we have việc bán thời gian, which is a part-time job. Bán is just a half, and I think it has the Chinese origin or so. Okay, next we have làm thêm. Làm thêm. Làm is the word, thêm is the verb that means to add, so it means to work extra hour. Việc làm chân tay. Việc làm chân tay. Very self-explanatory, right? We have the word chân, which is the leg, tay, which is the arm, but I really don't understand why we say the leg first and the arm after that. But yeah, if you say việc làm tay chân, so maybe it is acceptable too. Việc làm trí óc. Việc làm trí óc, which is an intellectual job. So óc is the brain and trí is knowledge. So yeah, that is the job. Any jobs that you have to use your intellectual power. So yeah, the next we have đồng nghiệp. Đồng nghiệp. Yeah, and if you think that it's too Chinese to use, you can change that word to bạn cùng làm. So friends that work together with you, bạn cùng làm. So it is also colleague. Next we have the word sếp, which is boss, and I think that it comes from French, from the word chef. So yeah. Khách hàng is client, and it's also customers. So yeah, for both the service industry and the manufacturing industry. On the next slide, I have listed out some verbs that are useful, that are good to know when we talk about work. We have the word xin việc, which is apply for a job. Remember that việc is a noun, okay? So you can't say xin làm, because we have to apply for something, so việc is a noun, so we say xin việc. And thảo luận is to discuss. Thảo luận. Tăng lương is a pay rise, so tăng is to increase, lương is the pay or the salary. Well, in English we have different nouns for that, like wages or salary or the pay, but in Vietnamese we just have one word, which is lương. But if you want to specify that it is a weekly pay, we can say it is lương theo tuần, right? Tuần is week, or lương theo tháng, which is a monthly pay or something. So yeah, the main word that we need to know is the word lương. Thăng cấp is to promote, so we have the word cấp, which is level, that we talked about last time in the topic of education. Thăng is like the word tăng, increase the level. Yeah, it is to promote. Kiểm điểm is self-correct, so it is used when you do something wrong and yeah, the boss require you to self-evaluate yourself. So yeah, it is kiểm điểm. Cắt lương. Cắt lương. Yeah, it sounds very hurtful, isn't it? Like we have the word cắt that means cut, and the word lương that we have before, that is the pay. So yeah. Sa thải is to fire. Đuổi is also fire somebody. So these two words are used when someone does something really, really wrong and they are let off, they are fired. But if it is in a case that you do nothing wrong and the company still lets you off,
because they want to downsize, we will not use that word. We just use cho nghỉ việc. Công ty cho nghỉ việc. So they let me get out of the job. Thất nghiệp is unemployed. Nghiệp is, yeah, you know, the work, and the word thất before that, and that means none. So yeah, not having a job, unemployed. Okay, so we have already completed the vocabulary part, and we move on to the questions and answers part. Alright, some question that you might receive is bạn có đi làm thêm không? So, do you work extra hour? Bạn có đi làm thêm không? Okay. Or việc làm của bạn có mệt không? Có mệt không? Is it tiring? Yeah, you can say mệt lắm. It's very tiring. Sếp có dễ tính không? Is your boss easygoing? Right. Sếp có khó tính không? Is your boss hard on you? Dễ tính and khó tính are the adjectives that we might need to know. Đồng nghiệp của bạn thế nào? Đồng nghiệp của bạn thế nào? So how is your colleague? And some more questions are: bạn vẫn thất nghiệp à? Bạn vẫn thất nghiệp à? Are you still unemployed? Cuối năm nay có được tăng lương không? Cuối năm nay có được tăng lương không? So would we receive the pay rise by the end of this year? Tăng lương. Yeah. Anh ấy bị đuổi rồi à? Anh ấy bị đuổi rồi à? So yeah, this question might be asked. And so has he already been fired? Right? Xin việc ở Singapore có khó không? I just put the name of one country here as an example. So is it difficult to apply for a job in Singapore? And some more questions that might goes with it are: what do you need to do? Bạn phải làm gì? How long do you have to wait? Có phải đợi lâu không? Like, how is the pay? Lương có cao không? And yeah, one more thing that I want to tell you, like speaking of salary, we don't say lương nhiều, like a lot of salary, right? It just makes sense. We say lương cao and lương thấp. Lương cao is the high salary and lương thấp is low salary. So following this, as usual, I would give you a story in Vietnamese for you to practice your listening skill, and let's do it. Hồi sinh viên, tôi có làm một số việc bán thời gian, làm thêm để kiếm tiền. Tôi đi dạy tiếng Anh. Tôi cũng đi bán hàng nữa. Hồi ấy, lương rất thấp, nhưng tôi nhớ là rất vui. Tôi có đi dạy một em trai 10 tuổi. Em ấy thông minh và học rất nhanh. Bố mẹ em ấy rất vui vì tôi đã giúp em ấy. Bây giờ tôi đã có một công việc tốt và tôi thích việc mình làm. Ở Việt Nam, nhiều bạn trẻ mới tốt nghiệp không tìm được việc. Họ thất nghiệp, nhưng họ không buồn. Họ làm tất cả những gì có thể để giúp gia đình. Bạn bè tôi bây giờ đều có công việc lương cao, được tăng lương, thăng cấp. Tôi rất mừng cho họ. And that's the end. Let's check it again. Hồi sinh viên, tôi có làm một số việc bán thời gian, làm thêm để kiếm tiền. Tôi đi dạy tiếng Anh. Tôi cũng đi bán hàng nữa. Hồi ấy, lương rất thấp, nhưng tôi nhớ là rất vui. Tôi có đi dạy một em trai 10 tuổi. Em ấy thông minh và học rất nhanh. Bố mẹ em ấy rất vui vì tôi đã giúp em ấy. Bây giờ tôi đã có một công việc tốt và tôi thích việc mình làm. Ở Việt Nam, nhiều bạn trẻ mới tốt nghiệp không tìm được việc. Họ thất nghiệp, nhưng họ không buồn
Họ làm tất cả những gì có thể để giúp gia đình. Bạn bè tôi bây giờ đều có công việc lương cao, được tăng lương, thăng cấp. Tôi rất mừng cho họ. I hope you understand most of it, and I'll see you next time.